Hello, my students. My name is Phạm Thái Bình, an English teacher from Level 8 Junior High School, Bình Thạnh District. Xin chào các bạn. Thầy tên là Phạm Thái Bình, giáo viên tiếng Anh của trường Trung học cơ sở Level 8, quận Bình Thạnh. Today, I'm here to teach you grammar from the first semester of the English 6 program. Ngày hôm nay, thầy sẽ dạy các bạn các điểm ngữ pháp trong chương trình học kỳ 1 tiếng Anh lớp 6. And today's lesson is Theme 1, Pronouns and Present Simple. Bài học ngày hôm nay là về các đại từ và thì hiện tại đơn. And the first topic is Pronouns. Chủ đề đầu tiên của chúng ta là về các đại từ. Now, let's look at the subject pronouns in English. We have I, he, she, it, we, you, and they. Trong tiếng Anh, chúng ta có những đại từ chủ ngữ là I, tôi, he, anh ấy, she, cô ấy, it, nó, we, chúng tôi hoặc chúng ta, you, bạn hoặc các bạn, và they, họ. We use subject pronouns in place of names or nouns. Chúng ta sử dụng đại từ chủ ngữ để thay thế cho các tên riêng hoặc danh từ ở trong câu. In English, we also have object pronouns. Chúng ta cũng có các đại từ tân ngữ ở trong tiếng Anh. They go after verbs as objects. Những từ này thường đi sau động từ và giữ vai trò là tân ngữ trong câu. Chúng ta có các đại từ tân ngữ tương ứng với các đại từ chủ ngữ như sau. I, me, he, him, she, her, it, we, us, you, and they, them. Now look at the example. My mother is a great woman. I love her. Here, I is the subject pronoun, and her is the object pronoun that goes after the verb love. Trong ví dụ này, chúng ta có I là chủ ngữ, và đại từ tân ngữ đi sau động từ love là her. To remember better about pronouns, let's do this exercise together. Replace the words in blue with subject pronouns. Và để nhớ rõ hơn về các loại đại từ này, chúng ta hãy làm bài tập sau đây. Thay thế những từ màu xanh bằng những đại từ chủ ngữ tương ứng. For example, Chris is from France. It means he is from France. Ở đây chúng ta có thể thay thế từ Chris trong câu đầu tiên bằng he, tức là anh ấy. Rồi, chúng ta cùng làm nhé các bạn. Here are your sentences. Number 1. This movie is good. Or we can say it is good. Chúng ta có thể thay thế cụm từ this movie, bộ phim này, bằng it, tức là nó. Number 2. Tom and Jerry are from the US. It means they are from the US. Number 3. Lan and I are friends. Or we can say we are friends. Thay vì nói Lan and I, Lan và tôi, ta có thể dùng we là chúng tôi. And number 4. You and John are brothers. Or we can say you are brothers. Chúng ta có thể thay thế you and John bằng you, nghĩa là các bạn. Vậy là qua bài tập này, các bạn đã biết cách sử dụng đại từ chủ ngữ để thay thế cho các tên riêng và danh từ ở trong câu. Now, let's move on to the next exercise. Find the object pronoun in each sentence. Chúng ta cùng làm bài tập tiếp theo nhé. Tìm các đại từ tân ngữ trong những câu sau. Remember, the object pronoun usually goes after the verb.
Và trước khi làm bài thì các bạn hãy nhớ rằng đại từ tân ngữ thường đi đằng sau động từ ở trong câu. Okay, we have sentence 1. She gave me a birthday gift. The object pronoun here is me. Chúng ta có đại từ trong tân ngữ trong câu này là me, đứng đằng sau động từ gave. Sentence 2. I chat with him every day. The object pronoun is him. Sentence 3. I don't like fast foods, so I don't eat them. The object pronoun is them. It goes after the verb eat. Câu số 3 chúng ta có đại từ tân ngữ là them, đi đằng sau động từ eat. And the last one. The teacher is talking. You should listen to her. The object pronoun is her. The last exercise of this topic. Choose the correct answers. Bài tập cuối cùng về chủ đề đại từ của chúng ta hãy cùng chọn câu trả lời đúng cho các câu sau. For example, my homework is difficult. Please help me. The answer is A. Let's do the rest of the exercise. Chúng ta cùng làm phần còn lại của bài tập này nhé. Here are your sentences. Number 1. This is a good film. So we say, do you want to see it? The answer is A. Chúng ta dùng từ it, nghĩa là nó, để thay thế cho từ film ở trong câu trước. Number 2. We're going to the football game. Come with us. The answer is C. Ta dùng từ us, nghĩa là chúng tôi, để tương ứng với chữ we của câu trước. Number 3. My father is in this photo. That's him. We choose 3B. Number 4. I don't eat chips because I don't like them. The answer is B. And the last sentence, I don't know that new girl. Do you know her? We use her to replace that new girl. Câu số 5 chúng ta dùng đại từ tân ngữ là her để thay thế cho cụm từ that new girl ở câu trước. Vậy là các bạn đã học và luyện tập xong về các đại từ chủ ngữ và đại từ tân ngữ trong tiếng Anh. Next, I want to talk about the present simple tense. Tiếp theo, thầy sẽ nói về thì hiện tại đơn. We can use the present simple to talk about something that is true in the present. Chúng ta có thể dùng thì hiện tại đơn để nói về những sự thật ở hiện tại. For example, I'm a student. Or the earth goes around the sun. Các bạn có thể dùng thì hiện tại đơn để nói những câu ví dụ như tôi là một người học sinh, hoặc trái đất quay xung quanh mặt trời. We also use the present simple to talk about something that happens regularly in the present. Chúng ta cũng có thể dùng từ hiện tại đơn để nói về những việc thường xuyên xảy ra ở hiện tại. For example, I play football every weekend. Or Mary gets up at 6 in the morning. Chúng ta có thể dùng từ hiện tại đơn để nói về những sự việc như tôi chơi đá banh vào mỗi dịp cuối tuần, hoặc Mary thức dậy vào lúc 6 giờ vào mỗi buổi sáng. There are two types of verb that we can use in the present simple. First, let's look at the verb to be. Có hai loại động từ được dùng trong thì hiện tại đơn. Đầu tiên, hãy cùng tìm hiểu động từ to be nhé các bạn. There are three forms of the verb to be in the present simple. Am, is, and are.
có 3 dạng của động từ be là am, is và are, tương ứng với các chủ ngữ là I am, he or she or it is, we or you or they are. In affirmative sentences, we use am, is or are after the subject. Trong câu khẳng định, chúng ta dùng động từ be sau chủ ngữ. For example, I am fine, or you can say I'm fine. He is 12, or you can say he's 12. They are green, or you can say they're green. And in negatives, we add the word not after to be. Trong câu phủ định, chúng ta thêm từ not đằng sau động từ be. For example, I am not fine. He is not 12. Or they are not green. Or you can say, I'm not fine. He isn't 12. They aren't green. Now let's take a look at the underlined sentences in this conversation. Do you see the similarity? Các bạn hãy cùng tìm điểm tương đồng ở những câu được gạch chân sau đây nhé. Did you find it? Các bạn đã nhìn ra chưa nào? In interrogative forms, we put to be at the beginning. Và đúng như vậy, ở câu nghi vấn, ta đặt động từ be lên đầu câu. And we answer this type of question by saying yes or no. Và ta trả lời những câu hỏi này với chữ yes hoặc no theo dạng như trên màn hình các bạn thấy. Now, let's practice using the verb to be. Write true sentences. Use affirmative and negative forms of the verb to be. Chúng ta hãy cùng luyện tập sử dụng động từ be trong thể hiện tại đơn nhé các bạn. Điền dạng khẳng định hoặc phủ định của động từ to be để viết câu có nghĩa đúng. For example, I can say I am a teacher. Ví dụ, thầy có thể nói thầy là một người giáo viên. I am a teacher. Okay, here are the sentences. We have sentence 1. Lions. Lions mean they, so we use are. Lions are animals. Chúng ta có lions, nghĩa là những con sư tử, là động vật, phải không nào? Và ta có thể gọi là they là chúng. Nên ta dùng dạng khẳng định của động từ are. Number 2. London isn't in Scotland because it is in England, right? Chúng ta điền dạng phủ định isn't vì thành phố London là ở nước Anh chứ không phải ở Scotland. Number 3. My friends in grade 6 aren't 12 because students in grade 6 are usually 11, right? Chúng ta điền dạng phủ định aren't vì học sinh khối 6 thường ở độ tuổi là 11, phải không các bạn? And the last one, this one is easy, right? Ho Chi Minh City is in Vietnam. Another exercise on the verb to be. Fill in the blanks with the correct forms of to be. Chúng ta cùng làm bài tập tiếp theo, điền vào chỗ trống với dạng đúng của động từ be. For the first question, we ask, am I? And answer by saying, yes, I am. Or no, I'm not. Next, we say, is it? And answer with, yes, it is. Or, no, it isn't. Finally, we ask, are they? And answer, yes, they are. Or, no, they aren't. Chúng ta có thể thấy với câu hỏi, chúng ta đưa động từ be tương ứng với chủ ngữ lên đầu câu.
Và khi trả lời, chúng ta nói yes, ta dùng dạng khẳng định. Còn khi trả lời no, ta dùng dạng phủ định của động từ to be. And the other type of verb we use in the present simple is ordinary verbs. Và loại động từ còn lại chúng ta dùng trong thì hiện tại đơn là các động từ thường. In affirmatives, we use the infinitive form of the verb with I, you, we, or they. Or we add s or es to the main verb when he, she, or it is the subject. Ở câu khẳng định, chúng ta dùng dạng nguyên mẫu của động từ với các chủ ngữ là I, you, we và they. Hoặc chúng ta thêm s hoặc es vào động từ khi các chủ ngữ là he, she và it. Now please pay attention. Here are some notes for you. Các bạn chú ý có một vài lưu ý như sau. With verbs ending with o, s, ss, x, z, ch, or sh, we add es. Với các động từ tận cùng là o, s, ss, x, z, ch và sh, chúng ta thêm es khi cần. With verbs ending with a consonant and a y, we remove y and add ies. Với các động từ tận cùng là một phụ âm và chữ y, ta bỏ y và thêm ies. For example, I live in Bình Thạnh District. She gets up at 6. Nam washes his face in the morning. In negatives, we add do not or does not before an infinitive verb. Trong câu phủ định, ta thêm trợ động từ do hoặc does và chữ not trước động từ nguyên mẫu. Ta dùng do với I, you, we và they, và does với he, she và it. We can use the short forms don't or doesn't. Ta có thể dùng dạng rút gọn don't hoặc doesn't. For example, I don't live in Gò Vấp District. Nam doesn't get up at 6. And in questions, do or does is put at the beginning, followed by a subject and an infinitive verb. We answer with yes, subject plus do or does, or no, subject plus do or does not. Ở dạng câu hỏi, do hoặc does được đặt ở đầu câu, sau đó là chủ ngữ và động từ nguyên mẫu. Chúng ta trả lời các câu hỏi này với yes hoặc no theo cấu trúc như trên. For example, do they live in Ho Chi Minh City? Yes, they do. Does she live in Nha Trang? No, she doesn't. Let's complete a few exercises to sum up the topic on present simple. The first one, choose the correct word for each sentence. Chúng ta cùng làm bài tập. Chọn từ đúng cho mỗi câu sau. I have an example. You go or goes to bed at 9:30 p.m. We choose go because the subject is you. Chúng ta chọn chữ go bởi vì chủ ngữ là you, cho nên ta dùng dạng nguyên mẫu của động từ. Now here are the 5 sentences. Sentence 1. My parents. My parents means they. So we say my parents relax in the evening. Câu số 1. My parents tương đương với đại từ chủ ngữ là they, cho nên chúng ta chọn dạng nguyên mẫu relax. Number 2. My teacher.
means he or she. So we choose speaks. My teacher speaks 4 languages. Trong câu 2 chúng ta có my teacher tương đương với đại từ là he hoặc she, nên chúng ta chọn động từ thêm s là speaks. Number 3. Our English class means it. So we use does. Does our English class finish at 3 p.m.? Number 4. I have lunch at home. Với chủ ngữ là I, ta dùng dạng nguyên mẫu của động từ, vì vậy chúng ta chọn have. And the last one, my sister means she. So we say my sister studies at the weekend. This is the next and also last practice of today. Complete the passage with the words from the box. Bài tập tiếp theo cũng là bài tập cuối cùng của ngày hôm nay rồi các bạn. Chúng ta hãy cố gắng làm nhé. Hoàn thành đoạn văn sau với các từ được cho sẵn. Now let's read along and do it together. Chúng ta cùng đọc và làm nhé các bạn. Sue and Noel Radford have got 22 sons and daughters, and they've also got 6 grandchildren. Number 1. It is a big family, and they're very organized. Câu số 1 với chủ ngữ là it, chúng ta chọn động từ be là is. Rất dễ phải không các bạn? Now let's continue. Noel gets up at 4:45 a.m., has breakfast, and number 2, we choose goes and goes to work. Why? Because the subject is Noel. Câu 2 chúng ta chọn chữ goes bởi vì chủ ngữ là Noel, tương đương với đại từ he. Number 3, the children get up at 6:45 a.m. Because the children means they. Chúng ta có the children, những đứa trẻ, sẽ tương đương với đại từ chủ ngữ là they, họ. Cho nên chúng ta chọn dạng nguyên mẫu động từ get. So in number 4 and 5, we have to use doesn't or don't. Let's look at the subjects. Để lựa chọn doesn't hoặc don't cho hai câu cuối, chúng ta hãy nhìn vào các chủ ngữ nào. Sue works at home. The younger children usually watch TV with their brothers and sisters. Number 4. Sue doesn't watch TV a lot. Câu số 4 chúng ta có chủ ngữ là Sue tương ứng với she, nên chúng ta sẽ chọn trợ động từ là doesn't. Và vì vậy chúng ta sẽ có câu 5 từ còn lại là don't. The Radfords don't usually go to restaurants because it's expensive. And this is the end of the lesson. Today we've learned about pronouns and the present simple tense. I hope you found my lesson helpful. Vậy là bài học hôm nay đến đây là kết thúc. Chúng ta đã cùng học về các đại từ và thì hiện tại đơn. Tôi hy vọng rằng các em đã học được những kiến thức bổ ích. Thank you for your attention. I'm looking forward to seeing you real soon. Xin cảm ơn các em đã chú ý theo dõi và xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại các em trong các chương trình sau.